các nam thần từng đóng cặp với Đàm Tùng Vận. Ai là nam chính đẹp đôi nhất với Đàm Tùng Vận trên màn ảnh? Đàm Tùng Vận là cái tên không còn xa lạ trong giới giải trí Hoa ngữ. Cô được mệnh danh là nữ hoàng chemistry của màn ảnh chung vì đóng với ai cũng đều tạo được chemistry cực đỉnh. Hãy cùng người nổi tiếng TV 24 giờ điểm qua những nam thần mà Đàm Tùng Vận từng hợp tác tạo lên biệt danh này nhé. 1. Lưu Hạo Nhiên. Đàm Tùng Vận và Lưu Hạo Nhiên nên duyên trong bộ phim Điều Tuyệt Vời Nhất Của Chúng Ta. Một trong những bộ phim thanh xuân vườn trường đình đám xứ Trung. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên được phát sóng năm 2016. Đã hơn 7 năm từ ngày công chiếu, cái tên Dư Hoài và Cảnh Cảnh vẫn để lại dấu ấn trong lòng khán giả. Sự kết hợp của Đàm Tùng Vận và Lưu Hạo Nhiên đã tạo lên một mối tình thanh xuân tươi đẹp mà bất cứ ai cũng đều ao ước. Điều tuyệt vời nhất của chúng ta, kể về Cảnh Cảnh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, một nữ sinh có năng lực bình thường, đôi khi ngốc nghếch nhưng đáng yêu, hoạt bát. Vì một trận đại dịch cô may mắn thi đỗ trường cấp 3 trọng điểm Trấn Hoa. Tại đây cô tình cờ gặp gỡ và sau đó trở thành bạn cùng bàn với Dư Hoài, do Lưu Hạo Nhiên thủ vai. Những năm tháng cấp 3 tươi đẹp của Cảnh Cảnh được lấp đầy bởi những kỷ niệm khó phai cùng với người bạn cùng bàn suốt 3 năm Dư Hoài, cùng người con trai dành cả thanh xuân mình để theo đuổi cô Lộ Tinh Hà và những người bạn tốt, Tưởng Niên Niên, Giản Đơn, Từ Diên Lượng, Chu Mạt. 2. Khương Triều. Mùa hè của Hồ Ly là một bộ phim gây sốt cột đồng mạng 2017 bởi sự kết hợp đầy hài hước và ngọt ngào của bộ đôi diễn viên chính do Đàm Tùng Vận và Khương Triều thủ vai. Bộ phim này cũng đưa tên tuổi Đàm Tùng Vận đến gần hơn với khán giả. Với mô típ phim quen thuộc nhưng nhờ sự ăn ý và phản ứng hóa học cực ngọt mà bộ phim nhận được sự đón nhận mãnh liệt của khán giả. Trong Mùa hè của Hồ Ly, Cổ Thừa Trạch được xem là chàng hoàng tử, còn Lê Yến Thư là một nàng lọ lem hiện đại. Mối tình của cặp oan gia ngõ hẹp này sẽ đầy ắp những điều thú vị cùng khoảnh khắc ngọt ngào. 3. Nhậm Gia Luân. Có lẽ trong các nam thần màn ảnh xứ Trung mà Đàm Tùng Vận từng hợp tác thì phản ứng hóa học của cô và Nhậm Gia Luân là bùng nổ, mãnh liệt nhất. Cặp đôi chỉ mới hợp tác với nhau lần đầu tiên trong bộ phim Cẩm Y Chi Hạ, nhưng chemistry của cả hai ngọt mức khiến khán giả mong muốn họ thành một đôi ngoài đời thực. Tuy nhiên, dân tình phải tiếc nuối khi Nhậm Gia Luân đã có vợ và các fan của cặp đôi này cũng chỉ đành ngậm ngùi mà hy vọng rằng trong thời gian tới, cả hai sẽ tiếp tục nên duyên trong một bộ phim mới. Cẩm Y Chi Hạ là một bộ phim cổ trang của Trung Quốc đại lục năm 2019 lấy bối cảnh triều Minh, được cải biên từ tiểu thuyết cùng tên của Lam Sắc Sư. Với sự tham gia của các diễn viên như Nhậm Gia Luân, Đàm Tùng Vận, Hàn Đống. 4. Trung Hán Lương. Mặc dù có sự chênh lệch tuổi tác nhưng khi kết hợp với đàn anh Trung Hán Lương trong bộ phim Cẩm Tâm Tượng Ngọc thì Đàm Tùng Vận vẫn tạo lên được một phản ứng hóa học ngọt ngào. Khác với những vai diễn trẻ trung, cá tính, đầy năng lượng khác, trong bộ phim này, Đàm Tùng Vận hóa thân thành một người phụ nữ thông minh, nhẹ nhàng, ân cần. Chính vì thế mà khán giả không cảm thấy sự chênh lệch của cặp đôi này mà trái lại cả hai tạo được một phản ứng hóa học ngọt ngào. Suốt gần 20 tập phim, Cẩm Tâm Tượng Ngọc khắc họa một bức tranh gia tộc họ từ đức cao vọng trọng nhưng ẩn chứa nhiều bí mật lẫn âm mưu của các nữ nhân. Những va chạm tưởng chừng như vặt vãnh lại có thể hóa thành khởi đầu cho cuộc chiến ngầm giữa vợ lớn vợ bé trong nhà. Có thể nói, hậu viện nhà Từ Lệnh Nghi nhỏ hơn hậu cung rất nhiều, nhưng tâm cơ các bà vợ lại sâu sắc chẳng kém các phi tần trốn hậu cung. Từ những tranh đấu gia đình, Cẩm Tâm Tượng Ngọc đem đến cho khán giả chân dung cũng như số phận khác nhau của những người phụ nữ thời xưa, là Thập Nhất Nương thông minh và đảm đang, Kiều Liên Phòng, Hà Hoàng San, thủ đoạn và si tình, Tần Di Nương, Lý Thạnh, cẩn trọng và nhu mì, Văn Di Nương, Lưu Vân thủ vai, sắc sảo. Mỗi người một tâm tư và góp phần khiến nhà họ từ sóng gió. 5. Tống Uy Long. Không hổ danh là
nữ thần thanh xuân của Hoa ngữ. Mặc dù đã bước sang độ tuổi 30 nhưng Đàm Tùng Vận vẫn luôn giữ cho mình nét trẻ trung, xinh đẹp như một thiếu nữ tuổi đôi mươi. Có lẽ vì thế mà y nên duyên với đàn em Tống Uy Long trong bộ phim Lấy danh nghĩa người nhà 2020. Cả hai đã tạo lên một sự kết hợp ăn ý cả về nhan sắc lẫn ngoại hình khiến khán giả không nghĩ đến việc ngoài đời cô hơn đàn em khá nhiều tuổi. 6. Hứa Ngụy Châu nên duyên trong bộ phim Ngược Tâm, Phố Ma Dương Thân Yêu 2021. Cặp đôi Đàm Tùng Vận Hứa Ngụy Châu đã đem đến cho khán giả nhiều cảm xúc. Chính sự ăn ý, nét diễn tự nhiên của cặp đôi khiến cho dân Tĩnh Cư ngỡ chìm đắm trong câu chuyện tình yêu đầy nước mắt của hai người ngoài đời thực. Sau Lấy danh nghĩa người nhà, Đàm Tùng Vận bất ngờ xuất hiện qua bộ phim có đề tài na ná là Phố Ma Dương Thân Yêu. Dù quá trình quảng bá có vẻ hời hợt nhưng không có nghĩa đây là bộ phim dở, nó vẫn để lại ấn tượng cho những ai chăm chú theo dõi trong một tháng qua. Kết phim, đúng như dự đoán, việc lựa chọn cuộc đời là một cảnh sát ngầm đã khiến Tiểu Kiếm lâm vào cái kết bi đát nhất, chính là cái chết. Đây ắt hẳn là câu chuyện có thật của rất nhiều con người như Tiểu Kiếm ngoài đời. Đối với đất nước là con người ưu tú, xả thân vì nghĩa, nhưng với gia đình và những người yêu thương, Tiểu Kiếm có lỗi với họ nhiều vô kể và rõ ràng. Cậu chưa hoàn thành nhiệm vụ mang lại hạnh phúc cho những người quan trọng trong cuộc đời Tiểu Kiếm. 7. Bạch Kính Đình hợp tác với nhau trong bộ phim Thời đại mới của chúng ta bởi vì có gia đình. Cặp đôi Đàm Tùng Vận Bạch Kính Đình cũng để lại dấu ấn lớn trong lòng khán giả. Tuy hợp tác với nhau trong một bộ phim tập trung về tình cảm gia đình, ít những cảnh yêu đương ngọt ngào, lãng mạn, nhưng sự kết hợp này vẫn khắc họa được một câu chuyện tình yêu trong sáng, giản dị ở một vùng nông thôn đầy bình yên. Phản ứng hóa học của cặp đôi trong phim vẫn được đánh giá khá cao và nhận được nhiều sự yêu thích nồng nhiệt của khán giả. 8. Lâm Canh Tân, Hãy gọi tôi là Tổng Giám đốc 2022, do Đàm Tùng Vận và Lâm Canh Tân đảm nhiệm vai chính cũng tạo lên một làn sóng mới mẻ. Sự kết hợp của cặp đôi này đã viết lên một câu chuyện tình yêu tuổi trưởng thành đầy khó khăn, sóng gió nhưng cũng đầy ngọt ngào, lãng mạn. Phản ứng hóa học của cặp đôi vượt hơn sự mong đợi của khán giả. Những thước phim tình cảm khá chân thật và để lại nhiều dấu ấn tượng sâu sắc. 9. Vương Khải, Đàm Tùng Vận Vương Khải là một trong những cặp đôi làm dậy sóng mọt phim Hoa ngữ vào những ngày đầu tiên của năm 2023 vì chemistry cực đẹp. Từ khi bộ phim ra mắt, dân tình hóng mỏi mòn từng tập để có thể chiêm ngưỡng những cảnh phim ngọt ngào của Trình Tiêu và Cố Nam Đình. Mặc dù phim không có quá nhiều những cảnh tình cảm nhưng khán giả vẫn phải rung rinh trước sự kết hợp tuyệt đẹp này. 10. Tỉnh Bách Nhiên, Chiếc thuyền, Đàm Tùng Vận Vương Khải còn chưa hạ nhiệt thì dân tình lại phải phát sốt với sự kết hợp của Đàm Tùng Vận và Tỉnh Bách Nhiên trong bộ phim Quy Lộ, công chiếu trong tháng 3 năm 2023. Những ánh mắt, cử chỉ đầy tình tứ của cặp đôi trong phim khiến khán giả cứ ngỡ họ là một đôi ngoài đời. Bộ phim cũng cho khán giả chiêm ngưỡng nhiều cảnh tình tứ, mật ngọt khiến dân tình bấn loạn, thích thú. Dù bộ phim đã kết thúc nhưng cặp đôi vẫn giữ vững nhiệt độ trên các bảng xếp hạng. 11. Hứa Khải, em đẹp hơn cả ánh sao giữ đúng nguyên tắc. Khi chuyện tình của cặp nam nữ chính Hàn Đình, Hứa Khải và Kỳ Tinh, Đàm Tùng Vận có kết thúc viên mãn, cả hai không tổ chức hôn lễ như bình thường mà kết hợp với đi du lịch. Phân cảnh này trước đó đã được ekip hé lộ nhưng khi tập phim chính thức chiếu, khán giả vẫn không giấu được sự thích thú trước đám cưới đơn giản nhưng vẫn vô cùng lãng mạn, ngọt ngào của Kỳ Tinh và Hàn Đình. Kết phim Em đẹp hơn cả ánh sao nhận về nhiều lời khen của khán giả. Lâu rồi mới xem được một bộ phim trọn vẹn cảm xúc như vậy, xứng danh phim ngôn tình hiện đại hay nhất năm 2024, một cư dân mạng xứ Trung bình luận.